Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong những cái ngày vừa qua thì trên các cái phương tiện thông tin đại chúng liên tục đưa tin về một cái căn bệnh hết sức là nguy hiểm, đó là căn bệnh đậu mùa khỉ. Thì ngày hôm nay phòng khám Thạnh Trị chúng tôi xin gửi tới quý vị những cái kiến thức cơ bản nhất để cho quý vị có một cái hiểu biết về một cái căn bệnh nguy hiểm này. Chắc hẳn rằng mọi người chúng ta đều quan tâm. Kính thưa quý vị, thì cái bệnh trước khi mà nói về cái bệnh đậu mùa khỉ này thì tôi xin được quay trở lại với một cái căn bệnh cũng tương tự như căn bệnh đậu mùa khỉ này, đó là cái căn bệnh đậu mùa ở trên người. Thì như quý vị đã biết là cái bệnh đậu mùa trước đây được biết đến từ nhiều năm trước công nguyên, và các cái nước Trung Phi thì được xem là cái nơi phát bệnh đầu tiên của căn bệnh này. Và bệnh thì được mô tả trong y văn từ thế kỷ thứ 7. Và cho đến thế kỷ thứ 8 cho đến thế kỷ thứ 17 thì mới có những cái nghiên cứu chính xác về cái căn bệnh nguy hiểm này. Và cũng như là họ nghiên cứu về dịch tễ, miễn dịch của bệnh. Thì đến năm 1906 thì Pasteur là cái người phát hiện được cái virus gây ra bệnh đậu mùa. Và cái vaccine thì được một nhà khoa học người Anh phát minh ra vào năm 1798, đó là nhà khoa học Jenner người Anh. Thì sở dĩ mà tôi nói lại cái căn bệnh đậu mùa, bởi vì cái căn bệnh đậu mùa nó có một cái nét chung là cùng một do cái loại virus Viola virus gây ra. Chính vì vậy mà tôi xin nói qua về cái bệnh đậu mùa trước đây để cho quý vị có một cái sự so sánh. Như quý vị đã biết là cái căn bệnh đậu mùa trước đây thì nó là do một cái loại virus thuộc cái họ Boswellia gây ra, và cái đường lây của nó chủ yếu là lây qua đường hô hấp cũng như là lây qua các cái dịch tiết, và nó để lại những cái tổn thương đặc trưng là những cái nốt phồng ở trên da, trên mặt. Và sau khi nó khỏi thì nó để lại cái sẹo vĩnh viễn ở trên mặt. Thì những cái người lớn tuổi trước đây thì quý vị thấy là thỉnh thoảng còn một số người lớn có những cái di chứng để lại, đó là cái mặt rỗ đặc trưng của cái căn bệnh đậu mùa. Cái căn bệnh đậu mùa thì nó có thể gây tử vong do các cái biến chứng của nó như là viêm phổi, viêm não, viêm màng não quý vị. Nhưng mà rất là may mắn cho chúng ta là có vaccine và cái chương trình tiêm chủng mở rộng. Thì đến tháng 10 năm 1977 đó thì cái ca bệnh đậu mùa cuối cùng của thế giới xảy ra ở Somalia đã được khai báo là cái ca bệnh cuối cùng trên thế giới này. Và đến năm 1980 thì Tổ chức Y tế Thế giới đã công bố là tiêu diệt hoàn toàn được cái căn bệnh đậu mùa trên thế giới. Đó là một cái tin rất là vui mừng cho toàn nhân loại lúc đó. Thì ở trên màn hình quý vị thấy đó là những cái nốt phỏng của cái căn bệnh đậu mùa trước đây. Nó sau khi mà nó sốt, nó đau cơ khớp, rồi tới ngày thứ 3, thứ 4 thì bắt đầu nó nổi những cái, nó phát ban lên những cái mụn nước như vậy. Và sau khi nó khỏi thì nó lại để lại một cái sẹo tổn thương vĩnh viễn ở trên mặt, trên người, mà chủ yếu là ở mặt như quý vị. Thì những cái người lớn tuổi ngày nay thì không còn thấy nữa. Thỉnh thoảng còn một số người lớn tuổi thì mới còn lại những cái di chứng của nó thôi. Trên màn hình quý vị là thấy là những cái tổn thương ở trên bàn tay, ở trên nếp mặt người ta khi mà người ta khỏi bệnh rồi đó thì người ta để lại những cái sẹo vĩnh viễn ở trên mặt. Một em bé ở trên màn hình quý vị thấy là có những cái tổn thương do cái mụn rộp của bệnh đậu mùa. Quý vị thấy rằng rất là dày đặc ở trên cơ thể. Thì đó là những cái nét khái quát nhất về căn bệnh đậu mùa. Tuy nhiên tới ngày nay thì không còn ghi nhận được một ca nào trên thế giới này nữa. Trở lại cái tình hình mấy ngày hôm nay thì trên các cái phương tiện thông tin đại chúng liên tục nói về một cái căn bệnh, đó là căn bệnh đậu mùa khỉ. Thì tiếng Mỹ gọi là monkeypox. Thì theo như là
các cái phương tiện thông tin đại chúng đưa tin á, thì quý vị đã biết là cái tình hình lây lan dịch đậu mùa khỉ này nó đang là diễn biến hết sức là khẩn cấp, mà hết sức là khó lường. Chúng ta chưa biết rằng cái tình hình nó sẽ như thế nào, nhưng mà cái vấn đề nguy hiểm thì đã được cái tổ chức y tế thế giới đặt lên cái bàn nghị sự, và cái ngày 20 tháng 5 vừa qua thì họ phải tiến hành một cái cuộc họp khẩn cấp để mà thảo luận về những cái đợt bùng phát của cái căn bệnh đậu mùa khỉ này ở người. Vốn nó là một cái bệnh truyền nhiễm gây ra bởi một cái loại virus đậu mùa, và trước đây thì cái bệnh này thì chỉ phổ biến ở Tây và Trung Phi thôi. Tuy nhiên là hiện nay thì nó đã lan ra nhiều nơi trên thế giới. Vậy thì virus đậu mùa khỉ được phát hiện từ khi nào? Tôi xin lược lại để cho quý vị có một cái nhìn tổng thể. Thì cái bệnh đậu mùa khỉ được xác định lần đầu tiên vào năm 1958 trên các cái đàn khỉ ở Trung Phi quý vị. Và cái trường hợp mà virus lây qua người đầu tiên được tìm thấy vào năm 1970 tại Cộng hòa Dân chủ Congo. Đó là trên một cái bé trai 9 tuổi. Sau đó thì Tổ chức Y tế Thế giới thống kê thì từ năm 1970 đến nay thì đã có 11 quốc gia ở châu Phi báo cáo về cái trường hợp mà nhiễm virus đậu mùa khỉ này, bao gồm các cái nước Cộng hòa Trung Phi và cả Nam Sudan nữa quý vị. Thì trong số này thì nước Cộng hòa Dân chủ Congo là cái nơi mà bùng phát virus mạnh mẽ nhất, chứng kiến cả hàng nghìn ca mỗi năm. Và Nigeria thì cũng báo cáo 500 trường hợp kể từ năm 2017. Và đến năm 2003 thì Hoa Kỳ ghi nhận vài trường hợp đầu tiên mắc cái bệnh đậu mùa khỉ. Và đây được xem là những cái trường hợp lây nhiễm đầu tiên ở bên ngoài châu Phi. Thì cho tới hiện nay đó thì theo thống kê đã có tới 92 ca bệnh đậu mùa khỉ được khẳng định và 28 ca đang được theo dõi. Và hiện nay Việt Nam chúng ta thì cũng đang là giám sát rất là chặt chẽ cái tình hình lây nhiễm của cái căn bệnh này. Trước cái tình hình cái bệnh đậu mùa khỉ xuất hiện tại một số quốc gia trên thế giới đó, thì Cục Y tế Dự phòng của Việt Nam mình cũng đang là ráo riết giám sát chặt chẽ và có những cái báo cáo cụ thể. Thì khi nào mà nhận được những cái thông tin từ Cục Y tế Dự phòng, chúng tôi sẽ thông tin để cho quý vị được nắm bắt. Và Cục Y tế Dự phòng thì cũng phối hợp với lại WHO tổ chức các cái thông tin tuyên truyền và có các cái biện pháp ứng phó kịp thời. Thì đến ngày 21 tháng 5 vừa qua đó thì đã có 92 ca bệnh đậu mùa khỉ được khẳng định và 28 ca đang là nghi ngờ, và đã được báo cáo ở 12 quốc gia. Ở trong đó có các cái quốc gia như là Anh, Bồ Đào Nha, Thụy Điển, Canada, Bỉ, Đức, rồi Australia và ở Mỹ. Và cái điều đáng lưu ý là ở những cái quốc gia này thì không phải là cái vùng lưu hành của cái virus đậu mùa khỉ này. Đó là một vấn đề mà chúng ta hết sức là quan tâm, bởi vì không biết là cái dịch bệnh này nó sẽ lưu truyền như thế nào. Theo Tổ chức Y tế Thế giới đó thì các cái cuộc điều tra về dịch tễ vẫn còn đang là được tiến hành ráo riết, và cho đến nay thì chưa có một cái mối liên hệ nào về vấn đề du lịch từ các cái vùng có dịch lây lan qua các cái vùng khác. Thì đó là cái nét sơ lược về cái tình hình dịch đậu mùa khỉ ở trên thế giới. Và như vậy thì cái bệnh đậu mùa khỉ này là bệnh gì và nó do cái loại virus nào gây ra? Thì như quý vị đã biết đó, theo Trung tâm Kiểm soát Dịch tễ của Hoa Kỳ là CDC Hoa Kỳ đó, thì cái bệnh đậu mùa khỉ này, cái tên tiếng Mỹ là monkeypox, là một cái bệnh rất là hiếm gặp, và nó do một cái loại virus thuộc cái họ Porphyridas gây ra. Cái họ này nó cùng với cái họ gây ra cái bệnh đậu mùa ở trên người đó mà tôi trình bày ở đầu chương trình. Thì nó thuộc cái chi là Octopox virus gây ra. Nó có những cái đặc tính giống như là cái họ của con virus mà gây ra cái bệnh đậu mùa ở trên người.
Thì bệnh đậu mùa khỉ nó do cái loại virus đó gây ra. Thì ban đầu thì nó chỉ có xuất hiện ở loài khỉ thôi, và các cái loài gặm nhấm, linh trưởng ở cái khu vực châu Phi á. Và virus này thì nó có thể lây từ động vật qua người quý vị, và sau đó thì từ người nó cũng lây truyền qua người. Đó là cái vấn đề mà nó có thể biến thành những cái đợt dịch rất là nguy hiểm. Và cái sự lây truyền của nó thì qua các cái dịch tiết, qua cái đường hô hấp, cũng như là các cái giọt bắn, rồi các cái vật dụng mà cái người bệnh làm lây truyền cái virus vào, và khi mà người lành tiếp xúc thì cũng có nguy cơ lây. Hay là mình ăn những cái loại thịt của những cái loại gia cầm đó mà mình chưa có được xử lý một cách hợp vệ sinh, thì cũng là một cái yếu tố để nó gây ra cái tình trạng lây nhiễm. Thì khi mà bị nhiễm cái con virus mà gây ra cái bệnh đậu mùa khỉ này thì nó gồm có những cái triệu chứng gì? Nhắc lại một chút nữa để cho quý vị biết là cái con virus mà nó gây ra cái bệnh đậu mùa khỉ này nó có hai cái chủng chính. Một cái chủng Congo thì nó nặng hơn và cái tỷ lệ tử vong nó tới khoảng 10%. Trong khi là cái chủng Tây Phi thì nó có cái tỷ lệ tử vong thấp hơn, khoảng 1% thôi. Đó là những cái thống kê và được báo cáo ở Anh trước đây. Các cái triệu chứng của nó thì khi mà mình bị nhiễm thì nó trải qua các cái triệu chứng điển hình sau đây. Thứ nhất là nếu mà so với lại bệnh đậu mùa thì các cái triệu chứng của nó thường là nhẹ hơn. Tuy nhiên là nó có những cái biểu hiện giống nhau. Chính vì vậy mà chúng ta phải có những cái phương pháp để chúng ta phân biệt đâu là đậu mùa người và đâu là bệnh đậu mùa khỉ. Thì có một cái nét đặc trưng rõ rệt nhất ở trên lâm sàng đó là cái bệnh đậu mùa khỉ thì nó làm cho nổi các cái hạch bạch huyết ở trên người chúng ta, trong khi bệnh đậu mùa thông thường thì không bao giờ có những cái hạch bạch huyết đó. Đó là cái sự khác biệt nhất mà chúng ta cần lưu ý. Cái thời gian khi mà chúng ta tiếp xúc với lại virus thì nó ủ bệnh từ 7 tới 10 ngày, cũng có khi nó kéo dài từ 5 tới 21 ngày nữa. Và nó cũng bắt đầu bằng các cái triệu chứng sốt là điển hình, rồi đau đầu, đau cơ khớp, nó sưng các cái hạch bạch huyết ở trên người ra. Và đến ngày khoảng từ ngày thứ 3 trở đi thì nó bắt đầu có những cái sang thương ở trên da. Đầu tiên là những cái sang thương đó là những cái dạng nốt sang thương ở phẳng thôi, không có nổi gồ lên. Và sau đó thì nó xuất hiện những cái bóng nước và nó lan từ mặt ra các cái tứ chi của chúng ta. Thì chính vì nó có những cái tổn thương giống như bệnh đậu mùa ở người, cũng giống như là nó có thể nhầm lẫn với lại cái bệnh thủy đậu. Chính vì vậy mà chúng ta phải có một cái hiểu biết nhất định để chúng ta phân biệt. Và cái quá trình phát triển của ban thì nó từ cảm giác đầu tiên là nó nóng rát ở trên da thôi, và những cái sang thương phỏng đó thì nó sẽ biến thành những cái phỏng nước, và nếu mà nó bị bội nhiễm nó có thể là nhiễm trùng thành mủ. Cuối cùng thì nó tạo thành vảy và nó rụng đi. Bệnh thì thường kéo dài từ 2 đến 4 tuần và tự khỏi thôi. Bệnh ở châu Phi thì trong các cái đợt dịch vừa qua đó đã chứng minh rằng là nó có thể gây tử vong cho những cái người mà nó có các cái nguy cơ, giả sử như những cái người mà có sức đề kháng kém, hay là có những cái bệnh nền, cũng như là nó có bội nhiễm thì nó có thể gây tử vong. Ở trên màn hình quý vị là những cái sang thương ở trên tay của một người bệnh, nó có nổi những cái sang thương bóng nước lên như vậy. Ở trên bàn tay nó nổi dày đặc lên giống như là những cái sang thương của đậu mùa trước đây. Để cho quý vị hình dung ra. Rồi về các cái phương pháp điều trị thì như thế nào? Mặc dù là bệnh đậu mùa khỉ là có thể tự khỏi trong vòng vài tuần, nhưng mà nếu mà chúng ta muốn cho các cái triệu chứng nó được hết nhanh hơn thì chúng ta chỉ có các cái biện pháp hỗ trợ thôi, chứ hiện nay vẫn chưa có các cái thuốc điều trị đặc hiệu. Tuy nhiên là việc mà có cái vaccine đậu mùa trước đây thì người ta thấy, các nhà khoa học thấy rằng dùng cái vaccine đậu mùa trước đây mà để tiêm chủng đó thì có thể khả năng bảo vệ được 85% cho cái bệnh đậu mùa khỉ này. Tuy nhiên là cái bệnh đậu mùa trước đây thì đã bị xóa sổ lâu rồi, cho nên là cái lượng vaccine
hiện nay thì nó vẫn còn rất là hạn chế. Điều đó cũng làm cho các cái quốc gia mà đang có dịch thì hết sức là băn khoăn. Mặt khác là cái vấn đề lây nhiễm của nó cũng rất là dễ lây nếu mà chúng ta tiếp xúc gần. Cho nên là các cái phương pháp cách ly thì cũng phải đặt lên hàng đầu. Và ngoài ra thì người ta cũng đang là thử nghiệm một số các cái loại thuốc kháng virus hoặc là các cái huyết thanh miễn dịch thì cũng được cân nhắc để mà đưa vào cái phác đồ điều trị. Nhưng mà cho tới nay thì cũng chưa có những cái hướng dẫn cụ thể nào. Còn chúng ta phòng bệnh như thế nào? Thì bệnh đậu mùa khỉ hiện nay đó thì vaccine đặc hiệu cho cái bệnh đậu mùa khỉ thì chưa có. Tuy nhiên là do nó cùng một cái họ với cái bệnh đậu mùa của người trước đây, cho nên là người ta đưa cái vaccine phòng bệnh đậu mùa, người ta tiêm chủng cho những cái nhóm đối tượng nghiên cứu thì người ta thấy rằng nó có cái khả năng bảo vệ lên tới 85 tới 90%. Thì các cái nước mà có dịch người ta đang là đề xuất đưa cái vaccine này vào chích đại trà cho người dân. Thì đó là cái biện pháp chủ động nhất để mà ngừa cái bệnh đậu mùa khỉ này. Ngoài ra là do cái đường lây truyền là qua con đường tiếp xúc, cho nên là cách phòng ngừa tốt nhất thì chúng ta vẫn phải là rửa tay, khử khuẩn các cái bề mặt cũng như là cách ly đối với lại người bệnh. Thì đó là những cái thông tin mà cho tới nay chúng tôi nắm được. Tuy nhiên là bệnh thì nó còn đang rất mới và cái diễn biến của nó chưa thể nào mà chúng ta biết trước được điều gì sẽ xảy ra. Chính vì vậy mà chúng tôi theo dõi sát sao, khi nào có những cái thông tin về cái căn bệnh này thì chúng tôi sẽ thông báo để cho quý vị có những cái nhìn một cách khách quan nhất và có một cái kiến thức nhất định để chúng ta phòng chống khi mà ở Việt Nam chúng ta có dịch xảy ra. Một lần nữa, Phòng Khám Thạnh Trị xin quý vị like, chia sẻ cũng như là đăng ký kênh để đón nhận những video truyền bá những kiến thức y học thưởng thức cho quý vị, để quý vị bảo vệ sức khỏe cho quý vị và gia đình có một cuộc sống vui vẻ hạnh phúc. Một lần nữa chúng tôi xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị.